ly cà phê được nâng lên uống rồi đặt xuống ngay sau đó. Một lát sau, tiếng thở dài vang lên giữa sự im lặng. Buổi sáng ngày làm việc, bầu không khí trong căn nhà lớn thường thiếu sức sống như thế này. Hoặc có thể khác biệt một chút là đôi khi Fiza-cha sẽ ăn bữa sáng, nhưng dù vậy, em ấy cũng chỉ ngồi ở vị trí xa đến mức không dám gọi đó là cùng bàn ăn. Các cuộc đối thoại giữa hai người chỉ xảy ra khi thực sự cần thiết. Như sáng nay, không có lý do gì để nói chuyện, nên cô ấy chỉ lướt qua như thể người kia là không khí. Và rõ ràng, Fiza-cha đã thực hiện hành động thờ ơ này rất tốt. Nữ luật sư lau miệng, lấy túi xách đeo lên vai, nói với người giúp việc dọn bàn và cảm ơn, rồi cô cũng bước ra khỏi nhà để đi làm. Khi đến khu vực đỗ xe, Jun nhìn thấy cô vợ trẻ đang đứng nhấn điện thoại với vẻ mặt nghiêm túc, cau mày như có chuyện gì cần phải suy nghĩ nặng nề. Cô bèn bước đến hỏi thăm vì lo lắng, có vấn đề gì không Nongnin? Nghe thấy tiếng cô, người đang cắm cúi tập trung vào chiếc điện thoại ngẩng mặt lên nhìn. Đôi mắt xinh đẹp trừng mắt nhìn cô một lúc, và cuối cùng, đôi môi tô son đỏ cũng mấp máy đưa ra câu trả lời. Không, Fiza-cha chỉ trả lời ngắn gọn rồi cất điện thoại vào túi. Bóng dáng mảnh dè chuẩn bị bước vào xe, nhưng buộc phải khựng lại khi nghe một lời đề nghị kỳ lạ từ vợ. Chị đi nhờ xe một đoạn được không? Chị tính ra ngoài bắt taxi. Người nhỏ tuổi hơn lại nhíu mày một lần nữa. Sự nghi ngờ không được giấu đi. Cô gái tìm kiếm câu trả lời mà không hề chậm trễ. Sao không tự lái xe đi làm? Thường ngày Jun đều tự lái xe đi làm, tại sao hôm nay lại chuyển sang bắt taxi? Xe đâu có hỏng, chẳng có vấn đề gì cả. Tối nay có tiệc liên hoan phòng ban, chị không muốn lái xe. Fiza-cha đứng yên suy ngẫm về những gì vừa nghe. Bỗng dưng, cô lỡ nghĩ đến những khoảng thời gian tốt đẹp họ từng có với nhau. Nếu là ngày xưa, mọi kế hoạch sau giờ làm, người kia chắc chắn đã thông báo cho cô ngay khi biết lịch trình. Sẽ không có chuyện này xảy ra. Lên đi, Fiza-cha ngắn gọn cho phép, rồi khẽ gật đầu đồng ý. Cảm ơn em. Người lớn tuổi hơn mỉm cười cảm ơn và vội vã đi về phía ghế hành khách. Cứ như thể nếu cô chần chừ, em ấy sẽ đổi ý không cho đi nhờ nữa vậy. Chiếc xe hơi nhỏ rời khỏi nhà, hướng đến một nơi nào đó có thể gọi được taxi. Nhưng khi chiếc xe đã chạy trên đường chính một lúc lâu, người điều khiển phương tiện vẫn không có ý định dừng lại cho người đi nhờ xuống ở bất kỳ đâu, cũng không nói lấy một lời. Nongnin cứ dừng ở đâu cũng được. Chủ nhân của cái tên chỉ liếc nhìn cô một thoáng rồi lại quay lại chăm chú nhìn con đường phía trước như cũ. Jun nghĩ rằng em ấy sẽ tiếp tục im lặng, nhưng cô đã nhầm. Lát nữa tôi sẽ đưa đi luôn. Giọng nói bình thản, khuôn mặt không biểu lộ cảm xúc khiến Jun thấy bối rối. Nhưng lý do được nói thêm sau đó đã giúp giải tỏa sự bối rối này ngay lập tức. Chị không thích mùi xe của người lạ, lát nữa lại xây xe cho xem. Thật ra cũng chịu đựng được mà, nhưng vẫn cảm ơn em đã đưa chị đi. Jun cố gắng kìm nén cảm xúc tốt đẹp đang hình thành, không để lộ ra quá nét mặt hay ánh mắt. Nhưng dù vậy, người nhận được sự quan tâm vẫn không nhịn được cười. Nữ luật sư tài giỏi dễ bị xây mùi xe buộc phải mím chặt môi ngay lập tức. Những điều nhỏ nhặt này quá quý giá đối với Jun. Giữa tình cảnh tồi tệ của hai người, bất cứ khi nào Fiza-cha thể hiện sự quan tâm hay lo lắng, tất cả đều tác động mạnh mẽ đến cảm xúc của cô. Suốt quãng đường không hề có bất kỳ cuộc trò chuyện nào, cho đến khi sắp đến đích, người lớn tuổi hơn mới lấy hết can đảm hỏi về bữa ăn đầu tiên trong ngày, vì cô thấy trước khi ra khỏi nhà, em ấy không ăn gì cả, ngay cả một ly cà phê cũng không uống. Em có muốn ghé quán cà phê không? Quán ruột của Nongnin ấy. Fiza-cha có một quán cà phê yêu thích nằm gần nơi làm việc của vợ, vì cô thường lui tới tìm chị, bất kể là giờ nghỉ trưa hay lúc tan ca, cô gái sẽ ngồi trong quán đó chờ đợi người kia. Tuy nhiên, gần đây cô không còn đến đó nữa. Nếu nhân viên còn nhớ, có lẽ họ đang chờ đợi cô khách xinh đẹp luôn bỏ tiền vào hộp tip mỗi lần ghé thăm. Ăn chút gì đi. Vào văn phòng rồi Nongnin lại bận rộn đến mức không chịu ăn nữa. Vừa nói xong, cô nghe thấy một tiếng thở dài thật lớn. Điều đó khiến Jun mất tinh thần. Chắc là cô đã làm phiền em ấy quá nhiều đến mức đối phương cảm thấy khó chịu. Không ăn thì không ăn vậy. Để chị ghé qua chỗ em rồi đưa em đi luôn, hay đi cùng nhau? Hả? Fiza-cha ngạc nhiên xen lẫn khó hiểu trong giây lát, nhưng khi đã hiểu câu nói đó có ý nghĩa gì, cô vội vàng trả lời, đi cùng nhau. Fiza-cha nhìn thấy thái độ đó thì cảm thấy bực tức. Tại sao người này cứ phải tỏ ra vui vẻ khi họ có cơ hội ở bên nhau? Chính chị ấy là người đòi ly hôn cơ mà. Tại sao lại cứ thể hiện như vậy? Mục đích của việc làm ra vẻ hạnh phúc tột độ mỗi khi cô mềm lòng là gì? Thật khó hiểu. Một góc của quán cà phê đang đông nghịt khách vào buổi sáng ngày làm việc vẫn còn sót lại một chiếc bàn trống. Jun kéo ghế cho vợ ngồi rồi đi thẳng đến quầy gọi cà phê và bánh ngọt mà không hề chần chừ. Fiza-cha chỉ biết im lặng nhìn theo người đang lo liệu mọi thứ mà không hỏi ý cô một lời nào. Cô gái chống cằm chăm chú theo dõi mọi cử động một cách vô thức. Hành động đó khiến cô nhìn rõ chi tiết trang phục mà người kia đang mặc. Tất cả trang phục từ đầu đến chân của Jun đều do cô mua cho. Khi thấy giá, nữ luật sư tài giỏi còn than thở là quá đắt, quá xa xỉ so với bản thân và thu nhập của mình. Nhưng dù vậy, bất cứ thứ gì Fiza-cha tặng đều được chị ấy mang ra sử dụng. Dùng mọi món, dùng một cách xứng đáng với giá tiền. Chiếc đồng hồ đó cũng được mua cùng một lúc, nhưng chỉ có Jun đeo nó mà thôi. Còn cô Fiza-cha không nghĩ đến việc sử dụng nó nữa, bởi vì mỗi khi nhìn thấy, cô lại cảm thấy cay xè nơi khóe mắt. Vì đó là chiếc đồng hồ mà người kia đã mua tặng cô làm quà. Chỉ một lát sau, người đi gọi đồ uống và bánh ngọt đã quay lại cùng một chiếc khay nhỏ. Fiza-cha thú vị ngắm nhìn người trông thật đẹp trong bộ đồ công sở lịch sự. Nhưng khi liếc phía sau, đồng nghiệp của Jun cũng vừa xuất hiện trong quán.
Và khi nhìn thấy sếp và vợ sếp đang ở đây, cả hai vội vàng tiến lại gần để chào hỏi. Cảm ơn tình yêu. Ngay khi khay cà phê và đĩa bánh ngọt được đặt xuống bàn, cô gái trẻ hơn vừa gửi ánh mắt long lanh, vừa nở nụ cười ngọt ngào, rồi cất lời cảm ơn bằng giọng nói nhẹ nhàng dễ nghe. Tất cả những điều này kỳ lạ đến mức khiến Jun ngơ ngác, nhưng trái tim cô lại đập thình thịch, không hề quan tâm đến bất cứ điều bất thường nào. Khối thịt trong lồng ngực cô không hề tìm kiếm lý do, không dừng lại để suy nghĩ về nguyên nhân. Chị Jun ăn cùng em không? Cái bánh to thế này em ăn một mình không hết đâu. Người được gọi là chị Jun gần như ngừng thở. Đặc biệt là khi em ấy đưa tay đến nắm tay cô, kèm theo nụ cười quyến rũ đó, cứ như thể cô sắp chết ngất ngay lập tức. Chào chị Jun ạ, chỉ trong chốc lát, nguyên nhân của mọi hành động đã được sáng tỏ. Chủ nhân của cái tên quay về phía giọng nói, nhìn thấy hai người đồng nghiệp trẻ tuổi đang đứng cười tươi rói. Khoảnh khắc đó, cô hiểu ra mọi chuyện. Chào cô Nin ạ, chính vì có người khác nên em ấy mới thể hiện rằng họ vẫn yêu nhau nồng thắm. Vì họ không ở một mình, nên nụ cười, cái chạm ấm áp trên tay, cùng với lời nói mới trở nên ngọt ngào như vậy. Tất cả những gì vừa xảy ra đều xuất phát từ sự cần thiết. Chào cô, không có lời đáp lại từ người lớn tuổi hơn. Cô ngồi im lặng, không nói năng gì. Fiza đành mỉm cười và chào hỏi thay chị ấy một cách thân thiện. Hình như lâu rồi không gặp cô Nin. Bình thường cô hay đến tìm chị Jun lắm mà. Chàng trai nói thật, quay ngược lại vài tháng trước, anh ta thường thấy cô tiểu thư danh giá này đến tìm Jun rất thường xuyên. Có hôm ghé qua ăn trưa, có hôm nếu chị làm thêm giờ thì mua cả bữa tối đến, còn chia sẻ cho cả nhóm nữa. Nhưng gần đây thì hầu như không thấy mặt em ấy nữa. Dạo này em bận một chút ạ, không tiện ghé qua, chờ gặp cô ấy ở nhà luôn. Fiza giải thích rồi quay sang mỉm cười ngọt ngào với vợ. Hai người một nam một nữ đang đứng ở đó không nhịn được mà mỉm cười theo. Nếu có thời gian, cô Nin ghé qua thường xuyên nhé. Lần nào cô Nin đến tìm sếp tôi, chị ấy cũng vui vẻ hẳn lên. Người không biết chuyện gì vẫn cứ thao thao bất tuyệt về những gì đã xảy ra trong quá khứ. Fiza liếc nhìn vợ rồi lại mỉm cười ngọt ngào lần nữa. Jun nghĩ rằng đó là sự giả vờ, nhưng thực ra, đó lại là nụ cười đến từ cảm xúc thật sự, bởi vì cô đồng nghiệp kia đã lỡ buột miệng nói ra. Trong quá khứ, mỗi lần cô đến tìm nữ luật sư này, chị ấy đều có vẻ vui vẻ, đúng như lời đồng nghiệp của chị ấy nói. Các đồng nghiệp trẻ trong đội đều mừng rỡ khi thấy cô, vì nếu sếp đang cặm cụi với công việc, đang căng thẳng tột độ, thì bầu không khí sẽ giãn ra rất nhiều, bởi vì sếp bị cô vợ trẻ nịnh nọt và yêu cầu giảm bớt căng thẳng, thương cho các đồng nghiệp phải làm việc cùng. Hai người tính nói xấu ngay lúc chị đang ngồi đây luôn à? Người đang là chủ đề bàn tán, nãy giờ im lặng, bắt đầu lên tiếng đôi chút. Nói xấu gì đâu sếp, chỉ nhắc đến một chút thôi mà. Muốn ăn gì thì đi gọi đi, chị bảo. Đó được coi là một cách đuổi khéo người đàn ông lắm lời kia, và nó có hiệu quả khá tốt. ET cười tuê tét, vô cùng hào hứng khi được uống cà phê miễn phí. Wow, may mắn rơi trúng đầu tôi ngay buổi sáng. Tôi đi đây, mời cặp đôi cứ tự nhiên. Tôi đi trước nhé cô Nin. Anh ta quay sang chào tạm biệt vợ của sếp một cách thân thiện. Trong lòng, anh ta không ngừng khen ngợi vẻ đẹp và sự đài các của Fiza. Dù không nói ra, nhưng ánh mắt anh ta không thể che giấu được. Đi nào, Ethe. Chàng trai cúi đầu chào trước khi quay sang gật đầu với cô gái trẻ đồng nghiệp nữ đang đứng im lặng từ đầu, bảo cô đi gọi đồ uống cùng. Cặp nam nữ đi xa, khu vực này chỉ còn lại Fiza và Jun, nhưng nụ cười ngọt ngào vẫn chưa biến mất. Người lớn tuổi hơn hiểu rằng em ấy có lẽ sợ nếu hai người kia quay lại, họ sẽ thấy họ đang cau có với nhau. Cô mắng nhân viên nhiều lắm à? Không nhiều đâu, nhưng cũng có một chút. Jun thừa nhận bằng giọng thỏ thẻ, đồng thời né tránh ánh mắt của Fiza. Tôi không liên quan gì, nhưng chỉ nghĩ là điều gì có thể nói chuyện đàng hoàng thì cứ nói đi, tạo không khí làm việc tốt. Khi nhận ra mình đang xen vào chuyện riêng, Fiza vội vàng kết thúc chủ đề này. Nếu là ngày xưa, cô có lẽ có quyền khuyên răn chị ấy đôi chút. Jun khá nghiêm túc trong công việc, người này yêu thích sự hoàn hảo đến mức tối đa. Đôi khi cô cảm thấy nó quá căng thẳng, có thể khiến các đồng nghiệp trẻ bị áp lực. Chị không còn mắng nhiều như trước nữa đâu. Nữ luật sư tài giỏi chống chế một cách ấp úng, đồng thời thể hiện thái độ như thể sợ mình sẽ bị vợ mắng. Vậy, chị có cần phải giúp Nong Nin ăn cái bánh này thật không? Fiza nói muốn cô giúp ăn cái bánh ngọt to này. Jun không chắc là em ấy nói thật hay chỉ giả vờ như họ vẫn yêu nhau thắm thiết mà thôi. Câu hỏi đi kèm với khuôn mặt ngây thơ, trong sáng của Fiza liền xuất hiện trong đầu cô. Thì ăn đi, để chị đốt cho em nhé. Nếu làm thế khiến chúng ta trông rất yêu nhau trong mắt người khác, thì cô cứ làm đi. Fiza nói xong rồi mỉm cười. Con người nghe thì khựng lại trong giây lát. Tim cô nhói lên, trước khi cô thở phào nhẹ nhõm. Đau lòng thì đau lòng, nhưng ngừa ngày muốn trêu chọc sự châm biếm này thì vẫn ngứa ngáy. Có nhiều điều khác mà nếu làm, chúng ta sẽ trông rất yêu nhau trong mắt người khác đấy. Jun đưa mặt lại gần, nói câu đó kèm nụ cười bằng giọng vừa đủ để hai người họ nghe thấy. Thật sao? Vậy thì cô cứ làm hết đi. Hôn nhau ở nơi công cộng thì sao? Không chỉ nói điều khó tin, cô còn nháy mắt với Fiza. Fiza giật mình và nghiến răng quát khẽ. Đừng có làm chuyện điên rồ đó, cô Jun. Quá lộ liễu sao? Vậy thì làm thế này thôi cũng được nhé. Người đang trêu chọc vợ nhẹ nhàng đặt bàn tay mềm mại lên đỉnh đầu Fiza, vuốt nhẹ, ánh mắt và nụ cười dịu dàng đều hướng về cô gái. Người nhận được cử chỉ ấy ngồi đơ người, sự ấm áp bao bọc lấy trái tim cô. Cử chỉ từng yêu hơn mọi thứ giờ đây chỉ xảy ra khi cần tạo dáng. Ăn nhiều vào nhé, dạo này làm việc vất vả, Nong Nin phải dùng đầu óc cả ngày mà. Cảm ơn chị.
Phi Gia Cha nghiêng đầu đáp lại bằng nụ cười đáng yêu. Chị thực sự muốn hôn Nong Nin rồi đấy. Đây là Thái Lan, dù đã kết hôn rồi thì chắc cũng không tiện đâu tình yêu. Phi Gia Cha vừa nhắc nhở vừa đưa tay chỉnh cổ áo cho Jun. Ánh mắt cô dùng để nhìn chị ấy, khiến người lỡ giao tiếp bằng mắt phải nín thở. Không giống như lúc mình đi nước ngoài nhỉ, hồi đó chúng ta hôn nhau khắp mọi nơi luôn. Muốn làm thế à? Chỉ cần Phi Gia Cha nhớn mày hỏi thôi, trái tim không nghe lời kia của Jun đã rung lên dữ dội, mặt cô nóng bừng. Rõ ràng là người chủ động trêu ghẹo trước, nhưng lại bị trả đũa đến mức suýt không đứng vững. Chắc là lâu rồi chưa đụng chạm phụ nữ nào khác nên vậy. Jun thừa nhận rồi cười, nhưng câu trả lời đó khiến người hỏi lườm cháy mắt. Bỗng dưng, một luồng bất mãn lan tỏa. Nữ luật sư đang cuốn theo trò chơi tạo dựng hình ảnh hơi khựng lại, tự hỏi mình đã làm sai điều gì mà ánh mắt từng long lanh lấp lánh của em ấy lại chuyển sang gay gắt như thế này. Đừng để tôi phát hiện ra cô đi làm điều đó với người khác, tôi sẽ kiện cô thật đấy. Cô và vợ bé sẽ không bao giờ được sống yên ổn đâu. Cô gái cảnh báo bằng giọng cứng rắn. Điều đó khiến người từng ngờ ngác bắt đầu hiểu ra mọi chuyện, hiểu được đâu là nguyên nhân của thái độ gây sự vừa rồi. Chị chưa bao giờ nghĩ đến chuyện ngoại tình dù chỉ một lần, tình yêu à. Chị yêu Nong Nin, chỉ một mình em thôi. Phi Gia Cha khựng lại khi nghe lời tỏ tình đó. Cô đánh lạc hướng nhìn vào bữa sáng của mình và dồn hết sự chú ý vào nó, hy vọng tránh được tình huống ngượng ngùng. Cô không thể không cảm thấy xúc động trước lời yêu thương của Jun. Dù người kia nói vì bất cứ lý do gì, lời nói đó vẫn tác động đến trái tim cô. Ăn nhanh đi rồi còn đi làm. Phi Gia Cha cắt lời và vội vã ăn bữa sáng, mong muốn rời khỏi đây thật nhanh. Cô không nói gì, Dân cũng làm tương tự, chỉ khác ở chỗ nữ luật sư luôn chăm chú nhìn khuôn mặt xinh đẹp của vợ mình. Một lúc sau, đã đến lúc phải chia tay. Người sếp đã nói với đồng nghiệp rằng sẽ bao cà phê nên đi đến khu vực họ đang ngồi. Phi Gia Cha cũng đi theo vì dự định ghé qua chào hỏi theo phép lịch sự, nhưng vì cặp nam nữ kia ngồi quay mặt ra phía ngoài quán và hai người họ lại đến từ phía sau, nên họ vô tình nghe được một điều gì đó. Điều họ nghe thấy không hề mới lạ đối với Jun, nhưng đối với Phi Gia Cha thì không phải vậy. Cô Nin vừa xinh đẹp vừa giàu có. Nếu tao là chị Jun, tao sẽ không đời nào để tuột khỏi tay dễ dàng đâu. Chàng trai nâng ly cà phê lên uống rồi đặt xuống và nói tiếp. Chị Jun chắc chắn giữ chặt làm đấy. Thằng nào mà dì tai nói rằng sếp tao có bồ với vợ mé là ngu xuẩn vô cùng. Nhưng chuyện gì cũng có thể xảy ra mà, cô gái đồng nghiệp nữ phản bác theo cảm nghĩ của mình. Một ngày nào đó nếu hết yêu, dù giàu có đến đâu cũng có thể chia tay. Trong trường hợp này, cô không phải đang phân tích mối quan hệ của sếp và vợ sếp, mà chỉ nói về các cặp vợ chồng, vợ vợ nói chung. Jun định ra hiệu cho người đồng nghiệp hôm nay lắm lời không đúng lúc kia nhận ra sự hiện diện của mình, nhưng bị Phi Gia Cha ngăn lại bằng cách nắm lấy cổ tay và đưa ánh mắt ra lệnh cho cô giữ yên. Giờ đây, họ đang đứng nghe người ngoài buôn chuyện một cách say sưa, mà nói đúng hơn là Ethe đang buôn chuyện một mình, còn cô gái trẻ kia không tham gia. Tiền bạc quan trọng lắm, nhìn chiếc xe cô ấy lái, đồ cô ấy dùng, rồi quần áo nữa chứ. Chưa kể cái nhà ở dự án kia siêu đắt nữa, người làm công ăn lương như chúng ta thì làm sao có khả năng mua được. Phải thừa nhận là chị Jun có được mọi thứ là nhờ vợ, không biết họ gặp nhau kiểu gì, nhưng đây rõ ràng là phúc lộc trời cho rồi. Phi Gia Trà rất tức giận, cô cố gắng kiềm chế không trách mắng ai ở nơi công cộng, mặc dù sâu thẳm trong lòng cô muốn dạy dỗ người ăn nói không cẩn trọng kia cho đến khi anh ta biết hối lỗi. Jun mà thành công có mọi thứ là nhờ vợ ư? Mỗi thứ cô tặng đều phải thuyết phục chị ấy rất nhiều mới chịu nhận. Cô không biết người bên cạnh mình đã bị nói về như thế này từ bao lâu rồi, không hề biết chị ấy đã phải đối mặt với những lời buộc tội nào về sự khác biệt giữa hai người. Không thể chịu đựng nghe tiếp được nữa, Phi Gia Trà quyết định bước ra khỏi quán cà phê, đi thẳng đến chỗ chiếc xe đang đỗ. Cô bước nhanh theo cảm xúc bực bội đang dâng cao. Cô không thích ai nói về Jun của cô như thế cả. Vợ cô chưa bao giờ là người như người khác buộc tội, nhưng vì lúc này trong lòng quá nóng này, cô nghĩ nếu không tránh đi, quán cà phê yêu thích này sẽ nổ tung mất. Và sẽ không phù hợp chút nào nếu một người có chút tiếng tăm trong giới kinh doanh như cô lại thể hiện hành động như vậy. Điều duy nhất cô có thể làm là cố gắng kiềm chế cơn giận dữ. Nong Min, khi đến chỗ đỗ xe, cánh cửa xe sắp được mở ra để cô vào ngồi bên trong, thì cổ tay nhỏ của Phi Gia Cha lại bị giữ lại. Buông ra, bình tĩnh đã. Bàn tay đang nắm cổ tay được chuyển xuống lòng bàn tay. Jun siết nhẹ với hy vọng xoa dịu cơn nóng giận trong lòng em ấy. Cho chị nói chuyện một lát. Người kia vẫn im lặng. Cô đưa tay ra xoa nhẹ lưng em ấy, đồng thời ngước mắt van nài thỉnh cầu. Nhé, chỉ vậy thôi. Cô gái có tâm trạng không ổn định kia đã gật đầu đồng ý. Thế là họ bước vào ngồi trong chiếc xe đang đậu ở con hẻm nhỏ này. Tại sao lại chịu để họ nói về mình như vậy hả? Phi Gia Cha là người mở lời trước, chỉ nhận lại được sự im lặng làm câu trả lời. Chị bị nói như vậy bao lâu rồi? Bị người khác nói như thể chị Jun bám váy em sống được bao lâu rồi? Vì quá tập trung vào vấn đề khác, cách xưng hô từng cố ý thay đổi để tạo khoảng cách đã bị cô vô tình bỏ qua. Từ khi họ biết Nong Nin là ai, rồi chị không làm gì hết sao? Cũng không nói với em một lời nào. Họ nói cũng không sai mà. Việc chúng ta yêu nhau, kết hôn với nhau, nó khiến chị Jun mất hết tự trọng phải không? Jun đứng hình nhìn vợ, không biết phải trả lời thế nào. Khi thấy đôi mắt em ấy đọng nước trực trào ra, cô hoảng hốt tinh thần rối bời. Chị để mặc họ nói như thế vì nghĩ đó là sự thật đúng không? Vẫn không có lời nào được thốt ra. Cô chỉ chăm chú nhìn khuôn mặt đang đầm đìa nước mắt. Trong lòng chỉ nghĩ muốn lau khô cho em ấy, không còn tâm trí để trả lời câu hỏi.
chúng ta nên ly hôn sớm nhất có thể. Chị Jun hãy đi sống cuộc đời của mình một cách tự hào đi. Có lẽ việc đòi ly hôn có nhiều nguyên nhân. Hôm nay, Fizacha đã bắt đầu hiểu ra phần nào. Việc cô có vấn đề với mẹ của vợ là một chuyện, và chuyện một người giỏi giang như Jun mất hết tự trọng vì có một người vợ giàu có hơn cũng là một nguyên nhân khác. Chị xin lỗi vì đã cứ nghĩ và cảm thấy như thế. Không thể bác bỏ vấn đề này, cuối cùng cô đành phải chấp nhận. Jun không còn lại chút tự hào nào. Cô cảm thấy bản thân vô giá trị, không thể khiến vợ mình hạnh phúc được. Dù không muốn nghĩ như vậy, nhưng cô không thể tránh khỏi sự thật rằng mình không xứng đáng với một người hoàn hảo như Fizacha. Chị thực sự xin lỗi em. Không thể thúc đẩy sự thịnh vượng, cô không thể lấp đầy khía cạnh tình cảm. Con người càng lúc càng thu mình lại cứ luẩn quẩn trong suy nghĩ như thế. Nếu chị yêu người khác, yêu người mới, thì chị Jun hãy nói nhiều hơn đi. Nói ra cảm xúc, nói ra những gì chị đã trải qua nhiều hơn đi. Để mọi chuyện không kết thúc như chúng ta. Fizacha khóc nhiều hơn trước. Cô dùng tay gạt nước mắt một cách qua loa trước khi nói tiếp. Em luôn chờ nghe chị Jun nói. Em muốn nghe mọi điều chị Jun nói, muốn chúng ta hiểu nhau hơn. Chờ đợi đến bây giờ, em đã mệt mỏi lắm rồi. Chị xin lỗi. Nói rồi cô cúi mặt xuống. Khoảnh khắc đó, những giọt nước mắt từng đọng lại đã rơi lã chã. Fizacha nhìn thấy mọi thứ, nhưng cô không còn sức để an ủi. Bản thân cô còn chưa tự cứu được. Cô gái vội vàng quay mặt đi nhìn sang hướng khác. Cô lau nước mắt thêm lần nữa và cứng rắn đuổi người kia. Xuống xe đi. Jun vẫn ngồi yên. Fizacha buộc phải lặp lại, em nói xuống xe đi. Người lớn tuổi hơn ngước lên nhìn với ánh mắt van nài, nhưng cuối cùng cũng chịu tự mình bước xuống xe. Buổi sáng hôm nay giữa cô và Fizacha có cả những khoảnh khắc tồi tệ và những khoảnh khắc tốt đẹp xen kẽ nhau. Nhưng kết thúc của ngày hôm đó là họ chia tay nhau trong nước mắt. Điều này được xem là thời điểm tồi tệ nhất đối với Jun. Manasui nhìn người bạn gái thân thiết của mình, lúc này đang biểu lộ sắc thái như thể có rất nhiều chuyện cần phải suy nghĩ và cân nhắc. Cô ấy liên tục thở dài nghe rõ mồn một. Fizacha khoanh tay suốt, và điều quan trọng là cô nàng cứ ngồi làm tất cả những điều vừa kể mà không chịu hé răng nói một lời nào. Cô ấy chỉ đáp lại lời chào của Manasui khi cô vừa đến. Lại cãi nhau với cô vợ xinh đẹp nữa à? Hay là đánh nhau với mẹ của chị ấy rồi? Những câu hỏi phổ biến trong thời gian này không ngoài việc hỏi rằng có phải cô lại cãi lộn với chị vợ xinh đẹp đó không? Hay lại có vấn đề với vị trưởng bối hay cười ngọt ngào kia nữa rồi? Đôi khi có thể hỏi, hay là lại cãi vã với mẹ vợ rồi? Các vấn đề của cô tiểu thư út nhà pha cha ra chỉ xoay quanh vài chuyện đó mà thôi. Thật ra tao chính là người khiến bọn tao phải ly hôn đấy, chủ nhân của cái tên vừa được nhắc đến nhướng mày nhìn bạn. Cô gái chưa nói gì ngay, nhưng cố gắng quan sát xem tâm trạng của người đối thoại ra sao, và cô nhận thấy trong ánh mắt của Fizacha không hề có sự bực tức, mà thay vào đó là sự buồn bã chất chứa. Hôm nay đã xảy ra chuyện gì với cô bạn thân và vợ nó vậy trời? Đó là điều mà Nasui cần tìm câu trả lời. Không phải Fizacha chưa từng nghĩ rằng bản thân mình có phần gây ra sự rạn nứt giữa cô và Jun. Người này luôn nhận thức được rằng việc mọi chuyện trở nên tồi tệ như hiện tại, cô cũng có phần trách nhiệm không nhỏ. Chính vì sự kiên nhẫn đã đạt đến giới hạn, vì không thể tiếp tục im lặng và không phản kháng, nên sự bình yên giả tạo đã bị phá vỡ, trở thành cuộc chiến giữa hai thế hệ như bây giờ. Nhưng dù vậy, cô gái cũng không đổ lỗi cho bản thân một mình. Fizacha tin rằng nếu mẹ của Jun biết tôn trọng người khác một chút, mọi chuyện sẽ không dẫn đến việc họ phải quyết định ly hôn. Suy nghĩ của cô con gái nhà tài phiệt giàu có luôn là như vậy, nhưng hôm nay lại khác biệt khiến Manasui ngạc nhiên. Tại sao cô bạn xinh đẹp lại chủ yếu tự trách mình như vậy chứ? Có chuyện gì vậy? Tao chưa bao giờ biết trước đây là chị Jun bị người ta nói ra nói vào như thế. Rằng chị ấy bám váy tao mà sống, vì tao nên chị ấy mới có cuộc sống tốt hơn những người cùng cấp. Nghe vậy, Manasui lại nhíu mày. Ai nói? Những người xung quanh chị ấy, bạn bè ở chỗ làm. Tao cũng không biết chị ấy bị nói như vậy nhiều đến mức nào nữa. Người đang buồn bã chớp mắt liên hồi, cố gắng xua đi những giọt nước mắt đang trào ra. Cô cứ nghĩ về chuyện này suốt cả ngày, gần như không thể tập trung làm việc. Cảm giác tồi tệ gặm nhấm khiến cô thường xuyên cảm thấy nóng ran nơi khóe mắt. Hóa ra bấy lâu nay, Jun luôn nghĩ rằng mình vô dụng, không có khả năng sao. Manasui khẽ thở dài. Đồng thời, cô đứng dậy khỏi chiếc ghế làm việc lớn, đi thẳng đến chỗ Fizacha, đặt tay lên vai và vỗ nhẹ để an ủi. Fizacha đã giận dữ vì bị đòi ly hôn. Cô thể hiện thái độ cứng nhắc với vợ, luôn nói những lời châm chọc, miệng nói một đằng, lòng nghĩ một nẻo kể từ đó. Nhưng khi biết được điều chưa từng biết, Manasui cảm nhận được rằng sự bực bội vẫn còn đó, nhưng nỗi đau buồn vì người phụ nữ mình yêu phải chìm đắm trong những lời xúc phạm suốt thời gian dài lại còn lớn hơn. Jun đã một mình đối mặt với tất cả vấn đề. Người ít nói đó không hề chia sẻ gánh nặng với người vợ từng thế thốt sẽ ở bên cạnh đồng cam cộng khổ. Fizacha vừa thông cảm lại vừa tự ái. Cô không muốn suy nghĩ linh tinh, nhưng không cảm thấy rằng mình không phải là người mà người kia đủ tin tưởng để kể về những chuyện xảy ra trong cuộc sống. Và như thể cô bạn thân đọc được suy nghĩ, Manasui vội vàng phản bác để ngăn chặn ý nghĩ đó. Chị ấy chỉ có tính cách có chuyện gì cũng không chịu nói thôi. Điều đó không có nghĩa là chị ấy không tin tưởng mày. Tao từng nghĩ chị ấy không còn yêu tao nữa rồi á. Bây giờ mày đã biết nguyên nhân của việc đòi ly hôn là gì rồi. Mày còn nghĩ là chị ấy không yêu mày nữa không? Không phải là hết yêu nên mới dễ dàng chấp nhận sao? Có lẽ tình yêu không thể chiến thắng được mọi thứ. Và có lẽ, nó cũng không thể chiến thắng được cảm giác ti tiện, vô giá trị của chính bản thân chị ấy. Người đang gặp vấn đề gia đình nhắm mắt và dùng ngón tay dây thái dương của mình.
Lúc nghĩ rằng chị Jun đòi ly hôn vì tao có vấn đề với mẹ chị ấy, tao còn không cảm thấy tồi tệ bằng bây giờ. Cô vợ xinh đẹp của mày cũng có một phần lỗi, Nin. Nếu chị ấy không chịu nói ra một chút nào, dù đã yêu nhau cả năm trời cũng không thể biết hết mọi chuyện được. Nhưng có lẽ điều đó khó khăn đối với một số người, nếu phải nói ra. Đó chính là tính xấu của chị ấy. Rồi sao nữa? Biết chuyện này rồi mày tính làm gì tiếp theo? Cải thiện, thay đổi hay giải quyết hiểu lầm? Người ngoài cuộc Mana Siwi nghĩ rằng dù sao cũng đã biết vấn đề, hai người có thể nói chuyện để hiểu nhau hơn. Nhưng câu trả lời của người đối diện lại khiến cô mất tinh thần. Nếu chị John làm như chị ấy muốn có tao, muốn sửa chữa, muốn giao tiếp nhiều hơn, có lẽ tụi tao sẽ thử lại một lần nữa. Nhưng sự thật là chị ấy không hề muốn làm như vậy. Càng nói đến đây, Fiza càng muốn khóc. Cô cố gắng nén nước mắt hết sức, cố gắng kiểm soát giọng nói không để run rẩy, nhưng không thể. Chị ấy chịu đựng không nổi nên đòi ly hôn mà không nói một lời nào về nguyên nhân thực sự. Nói thẳng là tao cũng không muốn sống chung với một người như thế này nữa. Mệt mỏi lắm. Đây là một dấu hiệu cực kỳ nguy hiểm. Việc Fiza hết sức chịu đựng với một điều gì đó đã dẫn đến một quyết định dứt khoát. Mày có đang nóng vội không, Nin? Mày có thể bình tĩnh hơn chút không? Tao đã nghĩ về chuyện này cả ngày rồi, Wow. Đó là một câu trả lời ngầm rằng cô không hề hành động bốc đồng. Những gì cô nghĩ, những gì cô nói, đều đã được cân nhắc kỹ lưỡng. Mana Siwi bắt đầu nhớ đến cô bạn thân khác. Có 3 người chắc sẽ tốt hơn. Ít nhất Pauline Finn có thể đưa ra một góc nhìn khác để Fiza cân nhắc. Bây giờ cô ấy Mana Siwi cũng tiến thoái lưỡng nan. Vừa thương bạn, vừa hơi giận run một chút, nhưng trong lòng vẫn cảm thấy thông cảm cho cô chị xinh đẹp kia. Hôm nay Pauline Finn bận rồi, không cần làm phiền đâu. Đi uống chút gì không? Hay mày muốn làm gì? Tao sẽ đi cùng. Hứa là sẽ không còn dám nửa lời. Cô bạn giơ cả hai tay lên để làm động tác đi kèm, nhằm khẳng định sẽ làm đúng như đã nói. Trước đây, cô từng cằn nhằn vì cô bạn xinh đẹp bị vợ đòi ly hôn này hay rủ đi uống bất kể ngày nghỉ hay ngày làm việc. Nhưng nhìn tình trạng Fiza hôm nay, ai cũng muốn chiều theo. Bảo đi đâu cũng phải đi, hy vọng có thể khiến cô ấy cảm thấy tốt hơn một chút. Không đi, nhưng điều đáng ngạc nhiên là người luôn rủ rê, bắt ép bạn đi cùng, hôm nay lại từ chối lời đề nghị. Mana Siwi nhéo mắt nhìn đầy nghi ngờ trước khi đưa ra đề nghị mới ngay sau đó. Ăn cơm nhé. Không, Fiza không nói thẳng ra lý do vì sao cô không chấp nhận bất cứ đề nghị nào. Cô ấy cứ từ chối mà không giải thích thêm hay làm rõ ràng để kết thúc vấn đề. Điều đó trở nên đáng nghi ngờ. Nói đi, rốt cuộc mày muốn làm gì? Không muốn làm gì cả. Cô ấy trả lời ấp úng rồi im lặng một lát. Cuối cùng sự thật cũng được tiết lộ khi cô nhận ra mình sắp bị bạn dồn vào thế bí. Phải chờ đi đón người đó về nhà. Ai cũng biết người đó ở đây là ai. Đón về làm gì? Hôm nay chị ấy có tiệc liên hoan, không tự lái xe đi. Ôi, cuộc đời của cô tiểu thư Nong Nin là thế này này. Đau khổ vì chị ấy, thậm chí giận chị ấy nữa chứ. Nhưng cũng yêu nhiều lắm, còn lo lắng nữa. Phải đi đón cô ấy về nhà nè. Không thể để ai khác đưa về nè. Chị ấy không thể để tự bắt taxi được nữa nè. Người bị bóc mẽ đảo mắt nhìn lên trần nhà, nhưng không thể phản bác điều bạn nói. Mana Siwi nói đúng hết. Dù đau khổ, dù giận, nhưng những cảm xúc đó cũng không lớn hơn tình yêu và sự lo lắng. Nói chuyện tử tế với cô chị xinh đẹp đó một chút đi. Mày cứ chăm chọc chị ấy suốt ngày, không nghĩ là chị ấy xứng đáng bị vậy sao? Nghi ki đi, chị Jun cũng đáng thương lắm chứ. Chị ấy có tính cách không tốt, cái thời đáng ghét là có chuyện gì cũng không chịu nói ra, không chịu kể. Nhưng việc phải sống với cảm giác mất hết tự trọng, cảm thấy bản thân mình thấp kém, vô giá trị, điều đó cũng là một gánh nặng quá lớn đối với một người. Tao mệt mỏi quá rồi, phải làm sao đây? Cô không hề làm ngơ trước cảm giác tồi tệ mà người kia phải chịu đựng, nhưng đồng thời cô cũng phải thừa nhận rằng bản thân mình kiệt sức nếu phải cố gắng bước tiếp cùng một người như Jun. Còn làm được gì nữa đây? Sắp phải chia tay rồi, điều gì nhẹ nhàng được thì cứ nhẹ nhàng bót đi, để sức khỏe tinh thần không sụp đổ thêm nữa. Đây là một điều khác mà Mana Siwi muốn cảnh báo. Mối quan hệ giữa Fiza và Jun đã độc hại đến mức đủ rồi. Cô lo lắng cho tâm lý của cả hai. Nếu cuối cùng họ chọn chia tay, điều gì có thể làm dịu đi, điều gì có thể khiến bầu không khí không quá tồi tệ, cô đều mong họ làm. Mày kêu tao đi hòa giải với chị ấy sao? Không phải bảo hòa giải, là hãy sống tử tế với nhau trước khi ly hôn. Không cần phải đánh nhau mỗi ngày cho căng thẳng, hiểu không? Đi làm đã đủ mệt rồi, còn cãi nhau với người nhà nữa, thì phải xem người nhà là ai chứ. Thôi nào, chia tay với người này rồi, tao sẽ dẫn mày đi tìm người mới. Nói nghe dễ lắm, ý là tìm người mới hả? Với gương mặt như mày, địa vị như mày thì có gì mà khó. Mana Siwi ngừng một lát rồi cười người đang cau có và muốn nói gì đó nhưng không chịu nói. Hay là cái khó là vì bà không thể yêu ai nữa, chỉ yêu mỗi chị Jun của mày thôi. Nói nhiều quá, tao về đây. Fiza cắt lời rồi vội vàng đứng dậy khỏi ghế sofa để trốn tránh câu trả lời mà người kia đã biết rõ. Mana Siwi nhìn cô bạn thân và trầm tư suy nghĩ. Vấn đề cuộc sống quá đè nặng lên người phụ nữ đó. Từ một người từng hạnh phúc trên đống vàng bạc, bên cạnh có người yêu tốt hết lòng ủng hộ, giờ đây cô ấy trở thành người luôn có ánh mắt và nét mặt buồn bã ủ rũ. Có thể nói thẳng thừng là chính vì tình yêu thiếu đi sự cảm thông đã khiến Fiza thành ra như thế này. Đồ uống có nồng độ cồn cao, chỉ cần người dễ say này uống vài lần là đã lơ mơ. Từ chỗ ngồi thẳng trên chiếc ghế nhựa không tựa lưng, giờ đây cô ấy bắt đầu ngả nghiêng khiến người nhân viên dưới quyền phải liếc nhìn thường xuyên vì sợ sếp sẽ ngã ngửa xuống sàn. Bữa tiệc liên hoan lần này hơi khác những lần trước.
Các nhân viên thống nhất muốn ăn món Đông Bắc Thái Lan ở một quán gần nơi làm việc. Do đó, mọi người cùng nhau ngồi trong một quán ăn Đông Bắc với tiếng trò chuyện ồn ào, có những chiếc quạt lớn làm nhiệm vụ tỏa mát và tiếng nhạc sôi động vang lên không ngừng nghỉ. Bình thường vợ chị Jun chỉ rủ đi uống rượu vang đắt tiền, em dịu thôi phải không? Uống chút rượu thường thôi mà đã ra nông nỗi này. Ed thay trêu ghẹo sếp mình với giọng pha lẫn tiếng cười. Dù anh ta biết rõ người kia không giỏi uống, dù uống gì cũng dễ bộc lộ ra ngoài, nhưng anh ta vẫn đổ diễn một chút theo tính cách của mình mà không hề suy nghĩ. Anh ta không kịp cân nhắc rằng lời nói của mình sẽ lại chọc vào sự bực bội của người khác. Dừng nói những lời này lại đi. Giọng nói bình thản và nét mặt thể hiện rõ sự không hài lòng. Đồng thời, cô ấy chộp lấy ly rượu mạnh đối với mình và uống cạn gần hết. Tôi chỉ đùa thôi mà, say rồi nên có gắt thế à? Chàng trai lắm miệng, ít suy nghĩ, cười vui vẻ, hy vọng làm bầu không khí khó xử vừa rồi tan biến. Ai thấy vui? Cậu thấy tôi vui vẻ lần nào chưa? Mấy người đang ngồi chung bàn đều im lặng khi cô sếp ít nói bắt đầu lớn tiếng. Cô gái ngồi bên cạnh phải đưa tay ra xoa lưng nhẹ nhàng, hy vọng chị ấy sẽ bình tĩnh lại. Hiếm khi thấy Jun như thế này. Cô sếp giỏi giang, về ngoài điềm tĩnh, trông nghiêm khắc là thật, nhưng cô ấy hiếm khi bộc lộ cảm xúc nóng này. Phần lớn các cuộc tranh cãi nếu có đều có lý do và đều liên quan đến công việc. Thế nhưng, hôm nay cô ấy lại khó chịu vì chuyện cá nhân, điều chưa từng xảy ra. Chị Jun say rồi làm loạn gì vậy? Bình thường có thể nói gì đâu. Chị chỉ không nói thôi, nhưng cậu nên biết lúc nào là nên và không nên nói. Khuôn mặt xinh đẹp vốn đã ửng hồng vì men rượu lại càng đỏ hơn vì cơn giận. Nhiều người lúng túng vì chưa từng thấy cô sếp ở khía cạnh này. Không ai biết ngày nào ai sẽ bùng nổ cảm xúc lúc nào. Đối với Jun, hôm nay là một ngày quá sức nặng nề. Sáng nay cô có vấn đề với vợ, cả hai đều buồn và rơi nước mắt. Căng thẳng từ nhiều nguyên nhân khác nhau tích tụ dần, từ chuyện công việc đến chuyện cá nhân. Cuối cùng, khi đến điểm không thể kìm nén được nữa, bất cứ ai gây rối đúng lúc đều có thể phải đối mặt với một điều lạ lắm, và Ed thay chính là người may mắn đó. Việc đùa về vợ chị thì có gì là không nên, tôi có nói gì quá sự thật đâu. Chàng trai cãi lại vì một phần anh ta không hiểu, nhưng phần khác là vì anh ta đang mất mặt khi bị phê bình giữa rất nhiều đồng nghiệp. Việc thừa nhận mình vô lễ, đổ diện không biết chừng mực rồi nói lời xin lỗi được coi là điều đáng xấu hổ nếu phải làm. Vì vậy, người có cái tôi cao này cãi lì đến cùng, nói rằng Jun quá nghiêm trọng hóa vấn đề, trong khi mục đích của mình không có gì ngầm ẩn ngoài việc trêu chọc vui vẻ. Cậu ghen tị với chị à? Vì chị có vợ đẹp, vợ giàu nứt đố đổ vách lại còn tính tình tốt, còn cậu chỉ là một. Jun dừng lại ở đó, cô nhìn người đồng nghiệp trẻ bằng ánh mắt khiêu khích và chọc tức khiến đối phương bắt đầu không thể chịu đựng được. Anh ta không biết người phụ nữ này đã biết được điều gì mà lại nói như vậy. Chàng trai đứng bật dậy, chuẩn bị lao tới chỗ sếp, muốn làm lớn chuyện vì quá tức giận mất hết lý trí, nhưng bị những người khác ngăn lại kịp thời. Anh Ed thay dừng lại, chị Jun gọi điện cho cô Nin đến đón đi ạ. Jun mỉm cười với cô đồng nghiệp trẻ, dù suýt có chuyện xô xát giữa quán ăn, nhưng cô ấy lại không hề thể hiện thái độ sợ hãi. Nữ luật sư vẫn giữ thái độ bình thường, tay cô mò tìm điện thoại trong túi xách, còn người gây ra chuyện thì bị 2-3 người đồng nghiệp kéo ra ngoài quán. Xin lỗi vì đã làm mất không khí nhé, tôi xin phép về trước, mọi người ăn tiếp đi. Người sếp cố gắng kiểm soát giọng nói để nghe có vẻ bình thường. Cơn giận dữ đang âm ỉ dần dần dịu xuống, cảm giác tội lỗi bắt đầu hình thành. Lẽ ra mọi người phải được vui vẻ, nhưng lại phải khó xử vì sếp cãi nhau với nhân viên. Xin lỗi lần nữa nhé. Phi ra cha đỗ xe bên vệ đường. Cô thò đầu ra nhìn vào quán mà vợ mình nhắc đến với vẻ ngơ ngác. Câu hỏi cứ luẩn quẩn trong đầu là tại sao lần này họ lại tổ chức tiệc liên hoan ở quán ăn Đông Bắc. Nhưng cô không ngồi suy nghĩ trong xe lâu. Bóng dáng của người mà cô đang chờ đón về nhà đã xuất hiện. Chị Dung của cô bước ra cùng với người phụ nữ mà cô vừa gặp sáng nay. Dù lúc này trông thật khác lạ, quần áo mặc trên người tuột tung lỏng lẻo, tà áo sơ mi trắng đã tuột ra khỏi quần, áo vesti đen khoác hở trên cánh tay trái, tay áo được sắn lên qua loa đến khuỷu tay. Các cúc áo từng được cài gần như đầy đủ thì nay đã bị cởi bỏ, không biết là vì nóng, vì khó chịu hay vì lý do gì. Tổng thể của cô nữ luật sư xinh đẹp này có thể nói là nhàu nhĩ từ đầu đến chân. Cảm ơn chị đã đưa chị ấy ra đây. Phi Gia Cha vội vàng bước xuống xe, đi nhanh đến đỡ người có tinh thần không tỉnh táo hoàn toàn, rồi lịch sự nói lời cảm ơn. Không lâu sau, cô nhăn mũi khi ngửi thấy mùi rượu nồng nặc từ người đang đứng sát bên. Cô không khỏi thắc mắc là họ đã cho vợ cô uống cái gì. Vâng, cô Nin mau đưa chị ấy về đi ạ. Phi Gia Cha nhíu mày nghi ngờ. Tại sao lại hối thúc như thế? Thái độ chồng cũng bồn chồn, nhưng không cần tìm kiếm câu trả lời lâu. Mọi chuyện đã được sáng tỏ khi có một người nào đó đi thẳng đến chỗ họ. Tưởng làm sếp rồi thì muốn ăn nói thế nào cũng được sao? Tiếng la ầm ĩ đi kèm với thân hình cao lớn đang lao thẳng về phía Jun. May mắn là anh ta không chạm được vào người chị ấy vì đã bị người khác kéo lại trước. Phi Gia Cha kinh hãi trước tình huống đang diễn ra, cô không biết chuyện gì đang xảy ra, và cô càng sốc hơn khi nghe cô vợ trẻ đáp trả, chính mày gây sự trước cơ mà. Cơn say rượu lờ đờ trước đó biến mất hoàn toàn. Jun không chỉ nói suông, mà cô còn chỉ tay vào mặt Ed thay. Phi Gia Cha chưa từng thấy người luôn lịch sự này làm hành động đó bao giờ. Chị bám váy vợ sống thật mà, tôi nói sai chỗ nào? Con mày, chị Jun à? Jun chưa kịp nói ra điều mình biết thì đã buộc phải im lặng khi nghe tiếng vợ gọi tên mình trước. Ánh mắt van nài của người trẻ hơn khiến cơn nóng giận vừa rồi dần dần giảm nhiệt. Chúng ta về nhà nhé. Nói ra đi, nói hết đi, cẩn thận lời nói của mình một chút nhé, anh Ed thay. Giọng nói lạnh lùng cảnh cáo với sự kiềm chế.
Fizacha đã không hài lòng với người đàn ông này từ sáng, giờ anh ta lại còn thể hiện hành động thô lỗ với Jun nữa. Cô không mong anh ta phải tôn trọng vợ cô với tư cách là sếp, nhưng dường như cái tên thay này thậm chí còn không tôn trọng bất cứ ai với tư cách là một con người. Tại sao? Cô định làm gì tôi? Nghĩ rằng giàu nứt đổ vách rồi thì muốn làm gì cũng được sao? Phải, nếu không muốn rước họa vào thân thì im miệng lại đi, xem như tôi đã cảnh cáo rồi. Nói xong, cô đưa Jun vào ngồi trong xe. Cô liếc nhìn người gây sự bằng ánh mắt đáng sợ rồi đi vòng qua phía ghế lái. Trong đầu, cô đang nghĩ cách xử lý những kẻ vô lễ đó. Dựa vào đâu mà dám lên giọng với người của cô? Vừa ngồi vào xe, người phụ nữ ở ghế hành khách chỉ ngồi im lặng không nói gì. Cô ấy vẫn không chịu thắt dây an toàn. Chính Fizacha là người lao tới, định thắt dây an toàn cho chị ấy. Nhưng khi lại gần, mùi rượu nồng nặc khiến cô phải nhăn mặt và không thể không cằn nhằn. Sao lại hôi đến mức này cơ chứ? Chị cũng nghĩ nó hôi. Vừa nói cô ấy vừa nhìn thẳng vào mắt Fizacha. Họ nói rằng đó là rượu rẻ tiền. Cao quý như chị không quen uống nên mới say nhanh. Phần cuối không phải là câu trả lời cho câu hỏi trước đó. Jun chỉ không kìm nén được những điều đó trong lòng nên mới nói ra. Hôm nay, khả năng che giấu nhiều thứ của cô ấy gần như không còn nữa. Tự mình uống cái gì cũng say nhanh hết thôi. Phải không nhỉ? Nhưng ai cũng cho rằng vợ chị chỉ rủ chị uống rượu đắt tiền, loại rượu êm dịu, dễ nuốt. Gặp rượu rẻ tiền thì uống không quen. Cô vừa kể vừa cười, nhưng Fizacha biết rõ người kia đang gượng cười. Thực ra, cô chị xinh đẹp của cô đang cảm thấy khó chịu vì những lời nói của người khác. Giống như lúc chị không ăn được mắm cá thì có người nói là có vợ giàu nên không quen ăn mắm cá nữa. Tiếng cười vang lên kèm theo ánh mắt u sầu. Fizacha thắt xong dây an toàn thì từ từ lùi người lại, nhưng ánh mắt vẫn dán chặt vào khuôn mặt xinh đẹp không rời. Chị Jun, cô gọi tên chị với giọng khẽ khàng khi thấy đôi mắt kia u ám đến mức đáng lo. Mọi thứ đều bị gắn kết với việc chị kết hôn với người giàu, dù cho có những chuyện hoàn toàn không liên quan. Người trẻ tuổi hơn nhìn vợ một cách thông cảm. Cô đã hiểu người mất hết tự tin, mất hết niềm tự hào về bản thân là như thế nào. Chúng ta về nhà thôi, Fizacha cắt lời rồi chuẩn bị lái xe. Và câu tiếp theo được thốt ra mà không liếc nhìn người đối thoại. Rồi có chuyện gì với hắn ta thì kể cho em nghe với nhé. Jun ngạc nhiên trước thái độ mềm mỏng của Fizacha. Em ấy không nói những lời châm chọc, không mỉa mai như mọi khi. Cô không chắc là vì lý do gì, nhưng cô muốn dừng thời gian lại ngay lúc này. Cô muốn nhận được sự dịu dàng và những lời nói tốt đẹp từ người phụ nữ mà cô yêu thương hết mực. Chị đã hỏi cậu ta là có ghen tị không, vì chị có vợ xinh đẹp, giàu có và tính tình tốt. Chị Jun ư? Fizacha gần như không tin vào tai mình. Người luôn im lặng chịu đựng tại sao đột nhiên lại đáp trả như vậy. Cô cũng phải thừa nhận rằng mình lén lút hả hê không ít. Một người như Jun lại nói ghen tị vì mình có vợ đẹp, vợ giàu và tính tình tốt ư? Bình thường chị ấy có bao giờ khoe khoang đâu. Phải, không biết tại sao chị lại dễ nổi nóng như thế. Em cũng ngạc nhiên lắm. Fizacha lẩm bẩm. Anh ta thực sự ghen tị với chị vì có Nongnin làm vợ. Cái gì? Khuôn mặt xinh đẹp của cô nóng bừng. Thật là bực mình khi cô lại cảm thấy xấu hổ vì chính vợ mình trong tình huống này. Nhưng mà, ai bảo lại nói về cô ấy như thế với một nụ cười ngọt ngào chứ? Anh ta ngủ với những người phụ nữ tuổi cô, gì để đổi lấy chức vụ trong công việc, nhưng vẫn chỉ là cấp dưới của chị thôi. Chị Jun, lúc nãy chị định nói với anh ta như thế sao? Từ chỗ xấu hổ vì bị trêu chọc, cô phải quay phát lại nhìn thẳng vào mặt cô vợ say của mình với sự kinh ngạc tột độ. Nhưng Jun lại kể về hành động của Ed thay với thái độ không hề bận tâm, thậm chí còn thẳng thắn thừa nhận rằng cô suýt chút nữa đã nói chính xác câu đó với chàng trai kia. Phải, rồi chị biết được chuyện đó bằng cách nào? Chị từng thấy, ý chị là thấy lúc họ âu yếm, quấn quýt, người nghe đau ra mà nóng hôi hổi như mỡ tó mắt. Chàng trai trẻ tuổi, có vẻ ngoài sáng sủa, hài hước, hay đồ diễn đó, hóa ra lại đang cố gắng dùng phụ nữ lớn tuổi làm bàn đạp để thăng tiến sao? Chuyện đó có lẽ sẽ không thành vấn đề nếu người quan trọng đó chưa có gia đình, nhưng đây người đó đã có chồng rồi. May là em đã ngăn chị lại kịp thời. Cảm ơn em nhé, Nongnin lại giúp chị rồi. Người kể chuyện vừa nói vừa cười, không hề thể hiện chút sợ hãi nào. Chị có thực sự say không đấy? Bình thường chị đâu có như thế này. Chị không say đến mức đó đâu, nhưng hôm nay khả năng kiềm chế của chị thấp. Chị cũng thấy ngạc nhiên. Phần cuối dường như là lời lẩm bẩm khó hiểu với chính mình hơn là trả lời cho người kia. Jun cảm thấy hôm nay cô hoàn toàn không phải là chính mình. Thế thì tốt rồi. Thật sao? Cô ấy hỏi ngược lại rồi đưa khuôn mặt xinh đẹp lại gần. Người không kịp phòng bị hơi khựng lại một chút. Nongmin muốn chị ít nhẫn nhịn hơn sao? Có lẽ vì chị quá giỏi chịu đựng nên chuyện của chúng ta mới kết thúc như thế này. Nếu chị dễ nổi nóng, nói ra mọi thứ khiến mình không hài lòng, bày tỏ mọi điều khiến mình cảm thấy tồi tệ, thì hai người có lẽ đã không đi đến việc chia tay. Fizacha nói rồi quay đi. Về nhà thôi. Chị không tự tưởng tượng ra đấy chứ, rằng hôm nay Nongnin tử tế hơn những ngày khác. Fizacha khựng lại mọi hành động. Cô quay sang nhìn chủ nhân của giọng nói. Điều đầu tiên cô thấy là nụ cười xinh đẹp và ánh mắt ngọt ngào. Người phụ nữ này xứng đáng được gọi là cô chị xinh đẹp hơn bất kỳ ai hết. Tự mình tưởng tượng hả, mặc dù cô phủ nhận bằng giọng cứng rắn, nhưng lời nói đó lại không đáng tin. Chính vì thế, cô chị xinh đẹp kia vẫn cứ mỉm cười và nháy mắt ngọt ngào không ngừng. Cảm ơn em vì hôm nay đã tử tế một cách đặc biệt nhé. Nụ cười vẫn còn đó, nhưng ánh mắt ngọt ngào vừa rồi đã biến mất. Jun hơi cúi đầu. Hôm nay chị cảm thấy mọi chuyện quá sức nặng nề. Em sẽ đưa chị về nhà. Em giúp chị tử tế thêm chút nữa được không? Lời van này truyền qua giọng nói và ánh mắt.
Người vốn dĩ không sắt đá ngay lập tức mềm nhũn ra. Ngoài việc hôm nay Phi gia cha đặc biệt tử tế, cô ấy còn đặc biệt yếu lòng nữa. Muốn em làm gì, chị cứ nói đi. Cô gái nong ninh nhỏ xíu xiu, nhận lời và lập tức lái xe rời khỏi khu vực đã đỗ yên suốt một lúc lâu. Về cơ bản, Phi gia cha là một người tử tế. Cô gái sinh ra trong một gia đình cực kỳ giàu có này đã tốt bụng từ lâu rồi. Và chính vì cô ấy là người như vậy nên Jun mới đắm chìm trong tình yêu mà không thể dứt ra được. Câu chuyện tình yêu của một nhân viên công ty bình thường được dệt nên như một câu chuyện cổ tích. Ai mà ngờ được rằng khỏi đầu chỉ là việc có cơ hội gặp gỡ một người phụ nữ vừa xinh đẹp vừa đáng yêu lại có thể thay đổi cuộc sống nhàm chán của một người quá mức nghiêm khắc, khiến nó có thêm những màu sắc khác ngoài, đen và trắng. Jun vẫn còn nhớ rõ lần đầu tiên họ gặp nhau. Chính sự tử tế năm đó đã dẫn dắt họ cùng nhau bước đi cho đến ngày hôm nay. Sự việc xảy ra trong một căn phòng vệ sinh ít người sử dụng chính là khởi điểm giúp họ quen biết, yêu nhau, đồng ý hẹn hò và kết hôn một năm trước. Một buổi chiều ngày thường không có gì đặc biệt, thời gian trôi qua chậm rãi, tưởng chừng như ngày hôm nay cũng sẽ giống như mọi ngày, cho đến khi một chuyện không ngờ xảy ra. Chiếc áo sơ mi trắng sạch sẽ của cô nữ luật sư giỏi giang bị đổ cà phê sữa lạnh lên. Tai nạn nhỏ này khiến cô gái mang theo mùi latte vội vã vào phòng vệ sinh để lau chùi. Đúng lúc đó, có một người bước ra khỏi phòng vệ sinh và dừng lại rửa tay ở bồn rửa mặt. Cô chỉ liếc nhìn trong chốc lát trước khi cất lời đưa ra lời khuyên bằng giọng nói du dương, dễ nghe. Bị đổ khắp cả người như thế, chị có nên thay áo không? Không sao đâu, dù sao lát nữa cũng hết giờ làm rồi. Người đang mải mê lau vết bẩn không ngẩng đầu nhìn người bên cạnh. Toàn bộ sự chú ý của cô ấy vẫn dành cho sự bực mình trong buổi chiều hôm nay. Tôi cũng không có áo để thay nữa. Đúng lúc thừa nhận lý do không chịu thay áo là gì, người gặp nạn vì món đồ uống yêu thích đó vừa ngẩng đầu nhìn thẳng vào người đối diện. Khoảnh khắc được nhìn vào đôi mắt màu nâu nhạt ấy, Jun đứng hình, sững sờ trước vẻ đẹp phi thường của người kia. Mắt đẹp, lông mày đẹp, mũi đẹp, môi cũng đẹp, áo trắng mà bị ướt sẽ nhìn xuyên thấu đấy. Nếu chị không chê, chị có thể mượn áo của tôi trước cũng được. Một nụ cười nhẹ luôn nở trên khuôn mặt cô ấy suốt cuộc trò chuyện. Lúc đề nghị giúp đỡ, cô chọn giọng nói khiến người nghe cảm nhận được sự thiện chí. Tôi chưa mặc nó bao giờ đâu. Nụ cười cũng thật đẹp, tôi nghĩ là không làm phiền cô thì tốt hơn. Chị chê tôi sao? Rõ ràng người kia đang ngại ngùng, nhưng người ra tay giúp đỡ lại cố tình hiểu lầm. Mục đích chỉ là vì muốn thấy phản ứng như thế này, lắp bắp từ chối giống như vậy. Không phải thế, tôi ngại thôi, lát nữa tôi mặc áo vest khoác ngoài là được. Thật sự không phải là chê đâu. Tôi đùa thôi. Người trêu chọc cười lớn, người đang hoảng hốt khẽ thở phào nhẹ nhõm. Khi biết đó chỉ là một trò đùa, cô ấy cảm thấy thoải mái hơn. Nhưng chị cứ nhận áo của tôi mà mặc đi, ướt thế này chắc chắn sẽ không dễ chịu đâu. Người phải chấp nhận lòng tốt do dự trong chốc lát. Nhưng khi nghe thấy giọng nói nài nỉ cùng với nụ cười ngọt ngào, cô liền gật đầu lia lịa ngay. Nhé, cô ấy đã thất bại hoàn toàn trước người lạ mặt mà cô gặp lần đầu tiên. Vừa nghe thấy điều mình mong muốn, người phụ nữ vừa xinh đẹp vừa tử tế đó xin phép đi lấy áo trong xe. Không lâu sau, cô ấy quay lại với một túi đựng chiếc áo mới chưa qua sử dụng. Mọi chuyện diễn ra suôn sẻ, không có gì cản trở. Một người đưa túi, người kia nhận và nói lời cảm ơn. Nhưng vấn đề khiến Jun mở to mắt là ở chỗ, khi cô cầm chiếc áo sơ mi trắng lên và nhìn thấy nhãn hiệu. Chiếc áo sơ mi dính đầy latte của cô giá khoảng 1.000 hoặc 2.000 baht, nhưng chiếc áo sơ mi chưa qua sử dụng của cô gái xinh đẹp, tử tế này thì bao nhiêu? Cô không dám nghĩ đến. Chị cứ từ từ rồi trả lại ạ. Mau đi thay đồ đi thôi. Thấy cô ấy đang nhìn, cô dường như hiểu được tình hình nên đã ngắt lời và hối thúc người kia mau chóng đi giải quyết việc riêng. Khi nhận ra mình đã lãng phí quá nhiều thời gian cho vấn đề này, Jun bèn đi vào thay chiếc áo mới theo lời khuyên. Chỉ im lặng một lát, cánh cửa nhỏ đã mở ra. Hình ảnh người có lòng tốt đang đứng khoanh tay, nghiêng hông dựa vào quầy bồn rửa tay và nhìn cô xuất hiện ngay trước mắt. Khi cả hai chạm ánh mắt vào nhau, nụ cười của chủ nhân chiếc áo sơ mi hàng hiệu liền được gửi đến ngay tức khắc. Cảm ơn cô nhiều nha. Không có gì đâu ạ, tôi sẽ mau chóng trả lại áo. Cho tôi xin thông tin liên lạc được không? Email cũng được. Email hả? Cô nhắc lại kênh liên lạc quê mùa đó với vẻ nhướng mày. Không lâu sau, người bị hỏi xin email đã cắn môi cố gắng nhịn cười hết sức. Và khi thấy ánh mắt ngây thơ của người đang mặc chiếc áo sơ mi hàng hiệu yêu thích của mình trông thật đẹp, cô chợt cảm thấy yêu mến bỗng trào dâng. Vậy thì, cho tôi mượn điện thoại di động của chị. Thiết bị liên lạc được đưa cho người kia. Bầu không khí trong phòng vệ sinh chìm và im lặng, nhưng ngón tay thon thả, xinh đẹp đeo trắng sức lấp lánh đang chăm chú gõ thông tin liên lạc. Và tất cả hành động đó đều nằm trọn trong ánh mắt của người đang dõi theo. Dù nhìn gần hay nhìn xa, người phụ nữ tử tế này đều xinh đẹp hoàn hảo. Cô ấy làm việc ở bộ phận nào, hay thực chất không phải là nhân viên mà là vợ, người thân của ai đó, điều này vẫn chưa thể biết được. Email chị xin đây. Giọng nói ngọt ngào vang lên cùng lúc cô ấy đưa điện thoại di động lại. Người chủ nhận lấy và thấy không chỉ cho email mà còn có cả số điện thoại nữa. Tiện liên lạc, chị liên hệ cho em bằng đường nào cũng được ạ. Cảm ơn cô. Vâng, tôi xin phép đi trước nhé. Cô gái chào tạm biệt bằng một nụ cười trước khi xoay người bước ra khỏi phòng vệ sinh này. Cô tên gì thế? Câu hỏi này ngay lập tức khiến đôi chân trên đôi giày cao gót màu đỏ rực dừng lại. Cô gái xinh đẹp hơi cúi đầu, một nụ cười hài lòng chỉ thoáng hiện rồi tan biến, được thay thế bằng một nụ cười thân thiện, không che giấu điều gì khi cô quay lại nhìn người kia. Nina, cô ấy đưa ra câu trả lời ngắn gọn, và câu trả lời đó ngay lập tức được ghi nhớ. Người đẹp tử tế tên là Nin. Cô Nin làm việc ở đây à?
Điều từng thắc mắc đang được tìm kiếm câu trả lời một cách thận trọng. Câu hỏi đã được cân nhắc kỹ lưỡng để đảm bảo cô ấy có thể trả lời mà không cảm thấy khó chịu được thốt ra. Tôi không làm việc ở đây, tôi chỉ đến giải quyết công việc thôi. Người đẹp tử tế không làm việc ở đây, chỉ đến liên hệ công việc. Thông tin này đã được ghi lại trong ký ức một cách cẩn thận. À, con chị, cô ấy hỏi lại, chị tên Jun, làm việc ở đây? Vâng, rất vui được làm quen với chị, Jun. Cô vừa nói vừa hơi cúi đầu một chút, rồi bước đi cùng với ấn tượng sâu sắc của người kia, xinh đẹp, lịch sự, tử tế, và quan trọng nhất là cô ấy cười rất tươi. Dòng hồi ức chấm dứt. Vậy em có thể giúp chị tử tế thêm chút nữa được không? Muốn em làm gì, chị cứ nói đi. Và điều mà cô nữ luật sư giỏi giang yêu cầu. Ngủ cùng chị tối nay. Fizacha mở to mắt kinh ngạc khi nghe thấy. Nhưng suy nghĩ trong đầu cô hỗn loạn rằng ngủ cùng mà chị ấy nói đến rốt cuộc là gì. Cô không muốn thừa nhận, nhưng đành phải thành thật thú nhận rằng cô không chỉ nghĩ đến việc ngủ chung giường. Và dường như người thốt ra lời yêu cầu hiểu được sự mơ hồ đó, nên vội vàng khẳng định chắc chắn rằng chỉ là ngủ bên cạnh, không có bất kỳ sự xâm phạm nào. Sau đó, câu hỏi đầu tiên nảy ra trong đầu Fizacha chính là, tại sao? Chỉ trong chốc lát, như thể đã tỉnh táo trở lại, cô gái tự nhủ phải ghi nhớ rằng họ sắp ly hôn. Cô không nên đặt câu hỏi kiểu tại sao họ chỉ nằm cạnh nhau trên giường mà không làm những chuyện khác như họ thường làm. Cô tự nhủ rằng những điều đó là hoạt động của cặp đôi đang yêu, của cặp vợ chồng vẫn còn mối quan hệ tốt đẹp, chứ không phải của cặp đôi đang chờ ngày chia tay để trở về cuộc sống độc thân như họ. Chị thực sự có thể ngủ ở đây được sao? Hỏi nhiều sẽ không cho ngủ nữa bây giờ. Đi về phòng mình đi. Dạ chị không hỏi nữa ạ. Jun vội vàng đưa mình lên giường, chiếc giường mà cô không có quyền sử dụng trong gần 2 tháng nay. Cơ thể thơm tho rúc vào chiếc chăn dày, nhưng vẫn giữ khoảng cách với người kia. Người lớn tuổi hơn cố gắng giữ lời rằng sẽ không có bất kỳ sự xâm phạm nào dù chỉ là đầu ngón tay. Đáng lẽ những thái độ thận trọng này phải tạo ra sự hài lòng, nhưng ngược lại, Fizacha cảm thấy khó chịu đến mức muốn mắng cô vợ thay vì khen ngợi. Nhìn thấy chị ấy giật mình mỗi khi một phần cơ thể của họ vô tình chạm vào nhau, cô lại cảm thấy tức chết đi được. Ngày trước, họ ôm ấp, hôn hít, vuốt ve, sờ mó. Bây giờ, chỉ chạm nhẹ một chút cũng giật nảy mình như bị điện giật. Cảm ơn em đã đi đón chị nhé, và cũng cảm ơn em vì đã cho chị ngủ cùng. Hết chuyện để cảm ơn chưa? Em đi ngủ đây. Người có tâm trạng không ổn định ngắt lời bằng giọng cằn nhằn rồi quay lưng lại. Du nhìn thái độ bực tức đó, rồi mỉm cười đầy yêu chiều. Ngủ đi. Cô sợ rằng nếu còn lải nhải thêm nữa, người đang tâm trạng không tốt kia sẽ của trách cô mất. Bình thường, em ấy không bao giờ nói những lời không hay, nhưng từ khi họ nói chuyện về chuyện ly hôn, mọi thứ đã thay đổi hoàn toàn, không còn dấu vết ban đầu. Nếu không muốn nghe những lời nói làm tổn thương tinh thần, Jun biết mình nên hành xử như thế nào. Giống như lúc này, khi người kia nói muốn ngủ, cô ấy phải chấp nhận và để cô ngủ theo ý muốn. Nếu muốn thử vận may, cố chấp nói ra những điều mình muốn mà không chịu dừng lại, chắc chắn người phải hối hận sẽ không ai khác ngoài chính bản thân cô. Chính vì thế, việc không tự rước họa vào thân, không tìm kiếm rắc rối là điều tốt nhất. Du nhìn tấm lưng nhỏ bé giữa bóng tối, trong phòng ngủ chỉ có tiếng máy điều hòa rè rè, tiếng hít thở ra vào, và tiếng trái tim đập loạn khi những suy nghĩ tăm tối đang xâm chiếm bất ngờ. Khoảng cách chỉ một chút ít và mùi hương quyến rũ đang khuấy động tâm trí từ cô vợ, giúp cô ấy hồi tưởng về những ngày xưa cũ, khi họ từng ôm ấp quấn quýt bên nhau. Em ấy từng rúc vào vòng tay cô ấy như một chú mèo con mỗi đêm. Tình yêu của họ đã từng tốt đẹp đến mức cô ấy chưa bao giờ nghĩ rằng mọi chuyện lại kết thúc như thế này. Từ việc ngủ ôm nhau giờ trở thành phải tự ôm lấy mình, chỉ vì quyết định của chính cô ấy. Hồi hộp đây là lần đầu tiên cô ngủ cùng vợ sau 2 tháng. Ai ngủ được thì cứ ngủ, nhưng Fizacha không làm được. Thật ra, cô muốn nằm nhìn mặt người kia hơn. Chị Dung của cô xinh đẹp lộng lẫy đến nhường nào. Thật không công bằng nếu cứ phải ngủ quay lưng lại như thế này, chỉ vì muốn che giấu không cho người kia biết rằng cô không ngủ được. Việc đồng ý tử tế giống như tự chuốc thêm vấn đề cho bản thân. Nhưng biết làm sao được, hôm nay cô nữ luật sư trông tiều tụy đến mức đáng thương. Nhiều chuyện ồn ào xảy đến cùng lúc. Nó nặng nề đến nỗi người từng điềm tĩnh bắt đầu nóng nảy, người từng giỏi chịu đựng bắt đầu mất kiên nhẫn, mà điều này hoàn toàn không phải là chuyện diễn chơi. Khi chị ấy cần sự tử tế, cô không thể nhận tâm từ chối lời yêu cầu đó, dù cho cuối cùng người gặp khó khăn lại là chính mình. Khó khăn vì mất ngủ do hồi hộp, khó khăn vì trái tim không nghe lời cứ kêu gọi vòng tay ấm áp từ người đó không ngừng. Càng gần, càng yếu lòng, càng gần, càng khiến nhớ về ngày xưa. Nếu không có chuyện chờ ngày ly hôn, cô và cô vợ luật sư đã ngủ bên nhau, ôm nhau, giúp vào nhau và ân ái trong hạnh phúc, chứ không phải ngủ cách xa và giả vờ ngủ như đêm nay. Fizacha từ từ xoay người lại, cô nghĩ người kia đã ngủ rồi. Sẽ không sao nếu cô dùng khoảnh khắc này để nhìn chăm chăm vào khuôn mặt xinh đẹp của người mà cô yêu thương hết mực. Kể từ khi xảy ra chuyện ly hôn, cô hầu như không nhìn mặt Jun trong thời gian dài, mặc dù bình thường việc ngắm nhìn vẻ đẹp của người này là điều cô làm thường xuyên. Chị Jun của cô là người xinh đẹp một cách nổi bật, thu hút ánh nhìn của người khác. Xinh đẹp đến mức cô cảm thấy quan tâm cô ấy ngay từ lần đầu gặp mặt. Người phụ nữ có vẻ bực bội, nhưng không thể hiện ra quá nhiều. Cô ấy chỉ lau nhẹ vết bẩn do cả cốc cà phê đổ lên một cách bình tĩnh. Chỉ cần là người xinh đẹp và bình tĩnh đã đủ thú vị rồi, nhưng khi có cơ hội giúp đỡ một chút, và người kia lại xin email để liên lạc. Ngay khoảnh khắc đó, Fizacha cảm nhận được cô thực sự thích người này. Jun của nhiều năm trước vừa xinh đẹp,
lịch sự, cử chỉ nhẹ nhàng, và quan trọng là cô ấy trông ngây thơ. Điều đó thật đáng yêu vô cùng trong mắt cô. Cô thực sự rất nhớ Jun. Chị ấy ở gần chỉ trong tầm tay, nhưng cô vẫn nhớ như thể chị ấy ở xa vạn dặm. Sẽ có sao không nếu cô giả vờ ngủ mê, lỡ tay ôm lấy chị ấy để tìm kiếm sự ấm áp? Sẽ có sao không nếu cô chớp lấy cơ hội chạm vào cơ thể của người vợ đang chờ ngày ly hôn? Sẽ có sao không nếu cô chấp nhận gạt bỏ tự ái, quên đi sự bực bội trong lòng và làm điều cô khao khát bấy lâu nay? Và rồi, khát khao chôn sâu trong lòng đã chiến thắng. Cô gái rúc vào tìm hơi ấm, cô vòng tay ôm lấy chị ấy với nỗi nhớ thương dâng trào. Đôi mắt xinh đẹp khẽ nhắm lại. Ngay sau khi làm như vậy không lâu, cô cảm nhận được cái ôm đáp lại. Jun kéo cơ thể mảnh mai của vợ vào sát bên mình, siết chặt vòng tay hơn, đồng thời áp chiếc mũi cao xuống mái tóc thơm, hít đầy mùi hương quen thuộc vào phổi trước khi hỏi khẽ bằng giọng khàn khàn dù vẫn còn nhắm mắt. Em không ngủ được sao? Có người nằm chung nên không ngủ được. Ngủ một mình quen rồi sao? Chị xin lỗi nhé. Đừng nói gì hết. Phi ra không rõ đối phương muốn xin lỗi về chuyện gì, nhưng lúc này cô không muốn biết thêm điều gì nữa. Cô chỉ muốn ôm và được ôm mà không cần suy nghĩ, không cần cân nhắc, không cần lo lắng về bất cứ điều gì khác. Vì điểm yếu như vùng cổ bị người trẻ hơn dùng mũi rúc vào, dùng môi cắn nhẹ từng đợt, người đang tiếp nhận sự đụng chạm đó vô tình khẽ rên. Và tiếng rên đó càng trở nên rõ ràng hơn khi bàn tay nhỏ bé luồn vào bên trong áo ngủ, miết đi miết lại trên chiếc bụng phẳng lì với ý đồ khiêu khích. Thật vô lý làm sao khi hai người đang xích mích, hai người luôn nói những lời châm chọc lại cùng nhau làm chuyện này. Cô giận Jun đến mức không muốn nhìn mặt, nhưng lại là người chủ động chạm vào trước. Những hành động này không nên xảy ra, nhưng phải làm sao khi cô gái không thể chống lại trái tim mình. Trái tim cô vẫn thuộc về người chị xinh đẹp này. Cô chưa từng không yêu chị ấy dù chỉ một ngày. Vì yêu nên cô đau lòng rất nhiều. Vì yêu nên cô giận dữ tột độ khi người kia đòi ly hôn. Vì yêu nên cô khóc mãi mỗi khi nghĩ rằng một ngày nào đó họ sẽ thực sự chia xa. Những gì diễn ra trong đêm nay không có gì ngoài tình yêu, nỗi nhớ nhung và khao khát. Những điều này có thể chiến thắng mọi thứ. Phi Gia Trá chịu khuất phục. Cô yêu Jun quá nhiều, nhiều đến mức cô chấp nhận hủy hoại danh dự từng níu giữ mình. Bị đòi ly hôn rồi mà vẫn là người chủ động làm chuyện này trước. Cô con gái út của gia tộc Pha Cha Gia không còn chút kiêu hãnh nào nữa. Bước sang ngày mới với bầu không khí khác lạ, người giúp việc rụt rè phục vụ cà phê nóng cho hai cô chủ. Bà liếc nhìn Jun, rồi lại nhìn Phi Gia Trà, thấy cả hai cứ thể hiện thái độ khó hiểu. Lúc thì lén nhìn nhau, lúc thì né tránh ánh mắt nhau. Chuyện gì đang xảy ra với cặp vợ vợ này nữa vậy trời? Đó vẫn là một bí ẩn không thể tìm ra lời giải đáp. Em chỉ uống cà phê thôi sao? Chị cũng chỉ uống cà phê thôi mà. Chị không đói lắm. Em cũng không đói lắm. Rồi cuộc trò chuyện lặng im. Cả hai dường như không biết cư xử thế nào. Điều duy nhất họ có thể làm trong khoảnh khắc vô cùng khó xử này là nhấp từng ngụm cà phê nóng. Cả hai tách nhau ra đi làm. Khi Phi Gia Cha chuẩn bị bước vào chiếc xe đỗ ngay bên cạnh, giọng của người lớn tuổi hơn gọi tên cô vang lên, khiến mọi hành động dừng lại. Cùng lúc đó, Jun đi đến đứng ngay trước mặt Phi Gia Cha. Nong Nin, cô gái quay lại nhìn, nhướng mày, chờ đợi lời vợ nói. Cô do dự một lúc, không biết có nên trả lời hay cứ im lặng thế này sẽ phù hợp hơn. Một chuyện đơn giản lại trở nên khó khăn đối với hai người. Tuy nhiên, cuối cùng cô cũng đồng ý trả lời, và chính sự nhận lời này đã lấy được nụ cười từ cô chị xinh đẹp. Sao à? Nhưng như thế này đã là quá tốt rồi. Vì suốt 2 tháng qua, đừng nói là sao à, Phi Gia Cha chỉ nhìn mặt, liếc mắt giận dữ cũng có. Jun đừng hòng nhận được giọng nói ngọt ngào từ người trẻ tuổi này. Trưa nay, đi ăn trưa cùng nhau không? Câu hỏi không ngờ này khiến cô gái nhíu mày một chút. Tự dưng lại rủ đi ăn trưa, trong khi họ đã không làm điều này được một thời gian rồi. Cô muốn mỉm cười và nhận lời mời mà không cần suy nghĩ nhiều, nhưng Phi Gia Cha không thể làm thế. Bởi vì lúc này trong đầu cô, hai luồng suy nghĩ đang đối chọi dữ dội. Vốn dĩ người đối diện chưa bao giờ muốn ngồi cùng bàn ăn với cô, nhưng sau khi ngủ cùng nhau, sáng hôm sau thái độ lại thay đổi. Những gì chưa từng làm thì lại làm. Cô không biết mình phải giải quyết những chuyện đang xảy ra này như thế nào, nên nhượng bộ hay trở lại cứng rắn như cũ. Người này rốt cuộc muốn gì? Muốn dùng khoảng thời gian còn lại để tạo dựng ký ức đẹp trước khi đường ai nấy đi sao? Cô hoàn toàn không hiểu. Chúng ta chỉ cần ăn cơm cùng nhau khi cần thiết là đủ. Khi mà kết cục của họ là ly hôn, việc sống cùng nhau mà không tạo ra vấn đề ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần có lẽ đã là đủ. Không cần phải tạo ra những khoảnh khắc tốt đẹp cùng nhau cho đến giây phút cuối cùng. Bởi vì càng làm như thế, Phi Gia Cha sẽ càng không đủ can đảm để nói lời chia tay. Hết hạn mức tử tế rồi sao? Chỉ cần không cãi vã, không to tiếng đến mức hủy hoại sức khỏe tinh thần thì có lẽ là đủ rồi. Không cần phải tử tế với nhau quá nhiều đâu. Phi Gia Cha nói bằng giọng thản nhiên, ánh mắt chỉ ánh lên sự lạnh nhạt. Nhưng có lẽ chỉ có cô mới biết bên trong lòng mình khốn khổ đến mức nào. Đêm qua cô rất hạnh phúc, nhưng đó chỉ là một giấc mơ đẹp mà khi tỉnh dậy thì tan biến. Thế nhưng trở về hiện thực là Phi Gia Cha không thể giả vờ quên đi vết rạn nứt giữa hai người. Chị hiểu rồi, Jun đã lầm tưởng rằng sự việc đêm qua là một tín hiệu tốt, nhưng giờ cô biết điều đó không đúng. Mối quan hệ của họ không hề tốt lên, nó không tệ hơn, nhưng sau khi trải qua một đêm đáng nhớ, mọi thứ lại quay về trạng thái bình thường. Chuyện đêm qua, hãy xem như là cả hai ta đều khao khát. Lâu rồi không làm, có thể cần là chuyện bình thường, coi như là vui vẻ cùng nhau thôi. Những lời nói độc địa khiến người nghe vô tình nhìn cô với ánh mắt buồn bã.
Phi Gia Cha thấy vậy thì giả vờ làm ngơ, khoanh tay, ngẩng mặt, không quan tâm đối phương cảm thấy thế nào. Ly hôn rồi hãy đi làm với người khác, cố gắng nhịn một chút nhé. Cứ như có tiếng dây đàn đứt vang vọng, Jun hít một hơi thật sâu, hy vọng kiểm soát được cảm xúc bực bội đang bùng lên lúc này. Mối quan hệ thể xác xảy ra đêm qua hoàn toàn đầy ắp nhớ nhung và khao khát. Nó không chỉ là ham muốn được giải tỏa với bất kỳ ai, mà chỉ có thể là Phi Gia Cha. Thế nhưng, những gì cô tiểu thư út của gia tộc danh giá nói lại nghe như thể cô ấy nếu tìm được bất kỳ ai thì cũng có thể chọn người đó. Nong Nin nói chuyện thật chẳng dễ thương chút nào. Có nghĩa là trong thời gian chờ ngày ly hôn, chị có thể ngủ với em bất cứ lúc nào phải không Nin? Đối với người khác, việc Jun thay đổi đại từ nhân xứng gọi vợ thành mỗi tên có thể không phải chuyện lớn, nhưng đối với Phi Gia Cha, cô biết do đó là một tín hiệu không tốt. Chuyện như thế này xảy ra được thì cần có sự đồng thuận từ hai phía. Nếu chị muốn mà tôi không muốn, thì không thể nào xảy ra được. Vậy thì, khi nào em muốn, cứ gọi chị bất cứ lúc nào nhé. Hoặc em có thể bắt đầu trước như đêm qua cũng được. Việc nói ra điều đó cùng với một nụ cười chế giễu là hành động khiến Phi Gia Cha tê liệt toàn thân. Chị Dung cảm thấy rất vui phải không? Cảm thấy chiến thắng rồi sao? Nước mắt cô bắt đầu rơi ngay từ lúc cô cất lời. Đôi chân bước đến sát người kia, hai tay đấm nhẹ lên vai vợ, như thể đã kiệt sức. Jun giận mình trước cảnh tượng trước mắt. Cô gái vội vã kéo cơ thể vợ vào ôm bằng cảm giác tội lỗi. Cô là người đòi ly hôn, nhưng tôi vẫn đồng ý để chuyện đêm qua xảy ra. Đồng ý như thể chưa từng bị tổn thương tinh thần trước đây. Chị Jun chắc hẳn hả hê lắm phải không? Vì cuối cùng tôi cũng chiều ý cô. Nắm đấm nhỏ thúc liên hồi lên vai. Giọng nói oán trách vang lên xen kẽ với tiếng nấc nghẹn. Chị chưa từng nghĩ như vậy đâu. Thật sự chưa từng nghĩ như vậy. Phi Gia Cha nhìn vợ mình bằng ánh mắt bi quan chỉ vì những lời nói châm chọc xuất phát từ cảm xúc mạnh mẽ. Người vừa nóng này lúc nãy lập tức dịu xuống. Sự bực bội tan biến ngay. Cô nữ luật sư chỉ nghĩ cách làm thế nào để Nong Nin của mình ngừng khóc nấc đến run cả người như lúc này. Phi Gia Cha nức nở trong vòng tay quen thuộc. Cô để mặc người kia an ủi, vỗ về mà không hề phản kháng, vì bản thân cô đã không còn sức lực để tiếp tục giả vờ mạnh mẽ nữa rồi. Cả hai là cặp vợ vợ đang chờ ngày ly hôn, lúc thì nói chuyện tốt đẹp, lúc thì cãi vã nhau, cứ quẩn quanh như thế. Phi Gia Cha và Jun rơi vào vòng xoáy của một mối quan hệ có thể gọi đích xác là độc hại. Nhưng sở dĩ mọi chuyện như vậy, cũng phải thừa nhận rằng vì họ vẫn còn yêu, vẫn còn lưu luyến nhau. Nếu không còn tình cảm vương vấn nào, cuộc ly hôn sắp xảy ra trong vài tháng tới chắc chắn sẽ không thể gây ra nỗi buồn sâu sắc đến thế này. Kết thúc phần 2, mọi người đừng quên nhấn thích và theo dõi để đón chờ phần 3 của câu chuyện này nhé.